Chào các bạn đã trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Bạn có tin những chiếc bánh chưng này không cần nấu, không ép áp suất nhưng thời gian hoàn thành chỉ vỏn vẹn 2 giờ rưỡi. Thành phẩm chắc chắn sẽ làm bạn ngạc nhiên. Bánh chín ngon, đều, dễ chắc, thơm phức, hoàn hảo mà lại rất đơn giản và dễ thực hiện. Nào chúng ta cùng tìm hiểu cách làm đặc biệt này nha. Mời các bạn xem qua những nguyên liệu để tiện chuẩn bị. Các bạn cũng có thể tham khảo qua những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng trong phần mô tả của video. Để gói bánh chưng, mình dùng thịt ba chỉ vừa có nạc vừa có mỡ mới ngon. Thịt này mình đã rửa sạch và để ráo nước. Giờ mình sẽ cắt thịt ra cho dễ gói. Với khổ thịt như vậy, mình sẽ cắt dài khoảng 6 cm thành miếng vuông như thế này là vừa ha. Mình cho qua thố để ướp luôn nè. Với 400 g thịt, mình cho vào 1 muỗng canh hành tỏi băm, 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng canh nước mắm, nửa muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê tiêu, trộn đều và mình để từ 2 đến 3 tiếng hoặc là ướp qua đêm càng thấm ngon nha các bạn. Nếu ướp lâu thì các bạn nhớ bọc ráp và cho vào ngăn mát tủ lạnh để thịt được tươi ha. Và đây là nếp mình đã ngâm qua đêm khoảng 8 tiếng. Trước khi ngâm nếp thì các bạn nhớ vo thật sạch khoảng 4 lần nước, rồi cho vào nếp 1 muỗng canh muối giúp nếp ngâm lâu không bị chua. Sau đó cho nước lạnh vào ngâm 8 tiếng hoặc là để qua đêm, rồi các bạn đổ ra rổ cho ráo nước trước khi xào nếp nha. Đây là đậu xanh mình cũng rửa sạch và ngâm khoảng 6 tiếng. Còn đây là nước lá dứa. Mình đã xay 400 g lá dứa và lọc ra để lấy 300 ml nước lá dứa để tạo màu và mùi thơm cho bánh. Các bạn có thể thay bằng tinh dầu lá dứa hoặc là tạo màu bằng lá bùn ngót hoặc là cải bó xôi cũng được ha. Tiếp theo mình nấu đậu. Cho đậu vào nồi. Với 300 g đậu xanh khô đã được ngâm nở, mình cho vào đây 2/3 muỗng cà phê muối, 2/3 muỗng canh đường, 500 ml nước. Khuấy tan và mình mở lửa nấu cho cái phần đậu xanh này chín mềm nha. Lưu ý là khi sôi thì đậu dễ trào bọt, các bạn nhớ hạ lửa và hớt bọt ha. Nấu cho đến khi các bạn thấy nước nó cạn lại. Lúc này thì mình đậy nắp và hạ lửa thật nhỏ, nấu thêm khoảng từ 5 đến 8 phút nữa rồi tắt bếp. Sau đó các bạn dùng muỗng tán đậu khi còn nóng sẽ dễ hơn nha. Phần thịt để gói bánh, mình áp chảo cho thịt thơm và chín sơ rồi mới gói ha. Khi hấp thì giúp thịt chín sâu sẽ an toàn hơn khi ăn đó các bạn. Mình định hình nhân bánh trước nè. Dùng một miếng ráp, cho vào một lớp đậu xanh, dàn ra và đặt thịt lên trên. Và mình thêm một lớp đậu xanh nữa cho kín thịt. Rồi mình gói và mình chỉnh lại cho vuông. Nhân phải nhỏ hơn kích thước của khuôn từ 2 đến 2,5 cm mỗi cạnh, tùy theo các bạn thích ăn nhân nhiều hay ít nha. Kế tiếp thì mình sẽ đi xào nếp. Chọn chảo to một chút để dễ xào. Với lượng nếp này thì mình chia ra làm 2 lần xào. Đầu tiên thì mình cho vào một lon nước cốt dừa 400 ml, 150 ml nước lá dứa, 1,5 muỗng cà phê muối và 1 muỗng canh đường. Khuấy tan và nấu sôi. Sau đó thì mình cho một nửa lượng nếp vào, trộn nhẹ nhàng với mức lửa trung bình. Các bạn thấy nếp bắt đầu nở và rút hết phần nước cốt dừa. Lúc này hạ lửa nhỏ và trộn thêm một chút nữa cho nếp nó ráo lại là được ha. Như vậy là được rồi nè các bạn. Mình tắt bếp và tiến hành gói luôn nha. Mình dùng hộp này để làm khuôn nè. Các bạn có hộp gì thì mình dùng hộp đó ha. Hộp giấy hoặc là hộp thiết đều được.
Tuy nhiên kích thước cũng tương đối vừa để bánh được đẹp ha. Hộp này cạnh là 13 cm, chiều cao là 6 cm đó. Ở chỗ mình rất là khó tìm mua được lá chuối, nên hôm nay mình sẽ chia sẻ đến các bạn cách gói đơn giản, ít tốn lá và dễ nhất để bạn nào chưa một lần gói bánh hoặc là ít lá chuối, lá nhỏ vụn vẫn có thể gói được bánh nha. Trường hợp không có lá chuối, các bạn có thể dùng giấy nến để gói bánh cũng được luôn. Đặt xuống dưới đáy hộp một miếng lá hình vuông vừa với đáy hộp. Mình xé 4 miếng lá bằng chiều ngang của hộp, lót vào 4 cạnh của thành hộp. Tiếp theo mình dùng 4 miếng lá nhỏ có chiều ngang bằng chiều cao của thành hộp, xếp vào 4 góc của hộp. Sau đó mình cho nếp vào, dàn đều và ém kỹ các góc. Mình thêm nếp vào các thành khuôn tạo thành cái lõm ở giữa. Rồi cho nhân vào giữa. Thêm một lớp nếp lên trên mặt bánh nữa. Cũng ém kỹ các góc và xung quanh thành khuôn ha, để bánh của mình được vuông vức. Rồi mình dàn đều nếp ở trên mặt hộp luôn. Tiếp theo đậy một miếng lá vuông ở trên mặt. Rồi mình gấp lá lại từng cạnh sát mặt bánh. Xong rồi mình úp hộp lại để lấy bánh ra. Để giúp bánh được kín và định hình tốt khi hấp, các bạn dùng giấy nhôm đặt bánh vào ở xéo góc và gói lại. Có thể không cần cột dây cũng được. Tuy nhiên nếu kỹ hơn thì các bạn dùng dây cột đơn giản như thế này. Không cần cột quá chặt vì bánh còn nở nữa nha các bạn. Trường hợp không có giấy nhôm, các bạn dùng giấy nến hoặc là lá chuối đặt xéo góc và gói lại cho kín bánh là được. Rồi cũng cột dây giữ lại như thế này. Các bạn cứ tiếp tục gói như vậy ha. Bạn nào dễ tìm mua được lá chuối hoặc lá dong to đẹp sẽ gói được nhiều cách gói khác đẹp hơn tùy theo sự khéo tay của các bạn ha. Với lượng nếp, đậu và thịt, mình đã gói được 4 cái bánh chưng cỡ vừa, cạnh 13, cao 6 cm. Bây giờ mình sẽ đem bánh đi hấp. Đây là xưởng hấp xôi đó, cho nên mình chỉ xếp được 2 cái như thế này. Các bạn chế nước vào 1/2 nồi hấp nha, để bảo đảm hơi nước được đều. Các bạn có thể dùng nồi sâu lòng sẽ hấp được lượng bánh nhiều hơn ha. Nếu dùng nồi sâu lòng thì các bạn dựng đứng bánh lên ha, nhiệt sẽ tỏa đều hơn. Đối với bánh lớn như thế này thì mình hấp thời gian từ 2 tiếng rưỡi với lửa vừa là bánh chín nha. Lưu ý là cứ sau mỗi 1 giờ 15 phút thì các bạn nhớ trở bánh, châm nước và mình hấp tiếp nha. Còn 2 cái bánh này thì mình hấp trong nồi Instant Pot, đặt phía dưới một cái dĩ để bánh không đụng mặt nước. Chế nước vào vừa đụng mặt dĩ hấp. Sau đó thì mình cho bánh lên, mình dựng đứng bánh lên nha các bạn. Đậy nắp, khóa van và mình bấm chế độ hấp hơi nước, steam, chỉnh 1 giờ. Sau đó các bạn xả van, trở bánh và mình hấp thêm 40 phút nữa. Bánh đã đủ thời gian rồi, mình vớt bánh ra, chờ nguội. Sau khi lấy bánh ra thì các bạn để bánh nằm ở trên mặt phẳng và mình dùng một tấm thớt dàn lên cho bánh dẻ và đẹp ha. Chờ nút tự động xả van thì mình lấy bánh ra. Tổng cộng thời gian hấp ở trong nồi Instant Pot là 1 giờ 40 phút. Với 2 cách hấp này thì các bạn có thể hấp bánh tét cũng rất là ngon. Bánh đã nguội hẳn rồi thì mình tháo giấy nhôm ra cho các bạn xem thành phẩm nè. Dù gói rất ít lá nhưng bánh định hình tốt. Lá rất dễ mở, không bị dính. Bánh rất ráo, mặt bóng đẹp nhờ nếp được xào với nước cốt dừa đó các bạn. Mình cắt bánh ra và thưởng thức thôi. Nhìn ngon chưa nè. Hương vị thơm ngon của bánh chưng quen thuộc chắc ai cũng biết hết ha. Mặc dù nhiệt độ của nước sôi và hơi nước đều là 100 độ C,
nhưng lượng nhiệt ẩn trong hơi nước giúp nó mang nhiều năng lượng hơn là nước sôi đó. Vì vậy khi hấp bánh sẽ nhanh chín và chín sâu hơn khi mà mình luộc trực tiếp trong nước. Ưu điểm của bánh chưng hấp làm theo cách này thì mình rút ngắn được thời gian. Dù sử dụng ít lá nhưng không sợ vô nước. Bánh chín sâu, nếp nở đều, tạo sự kết dính tốt, giúp bánh dẻ chặt và mềm dẻo. Để bảo quản bánh thì các bạn chỉ cần dùng một miếng lá chuối hoặc giấy nến gói gọn gàng lại theo cách đơn giản như vậy. Xong rồi đặt bánh lên cái đế như thế này để mình dễ cột đó. Cách cột cũng đơn giản thôi, các bạn nhìn mình làm nha. Xong rồi, thế là chúng ta đã có cái bánh ngon và đẹp mắt cho ngày Tết rồi. Bảo quản bánh ở nhiệt độ phòng được 4 ngày đó các bạn. Cho vào ngăn đá, bảo quản được 3 tháng. Khi nào ăn chỉ cần hấp lại là bánh ngon như mới nha. Chúc các bạn thành công với bánh chưng hấp này nha. Nếu thích cách chia sẻ, cho mình một like. Nhớ đăng ký để xem nhiều video mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabìnhdương.com để tham khảo công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha.